Món giá này rất nhanh chín, các bạn hãy nhớ là như vậy. Các bạn rắc một chút hạt tiêu lên trên này trong lúc đang nóng. Tùy các bạn ăn nhiều hay ăn ít. Món này mà nhâm nhi một chén rượu cũng được, hoặc là uống một chút bia cũng được. Ăn cơm cái món này thì là quá ngon rồi. Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một cái cách để làm giá đỗ các bạn này. Đỗ xanh là các bạn hãy nhớ là mua cái đỗ xanh của đỗ xanh ta thì làm nó ngon hơn. Còn bây giờ đỗ xanh nó có nhiều loại ngộ, đỗ xanh nó lai, trên hạt nó to hơn. Cho nên các bạn mà mua được cái đỗ xanh ta là nó nhỏ ấy, nhưng phải mua đều, hạt phải đều. Nghĩa là đừng mua những cái đỗ mà nó mốc hoặc là nó mối mọt để đấy thì để các bạn ấy bỏ ra nhé. Thì những cái hạt đấy thì nó không lẩy mầm đều đâu, mà nó có lẩy mầm thì cái hạt của nó lẩy nó bé tí, nó không đều. Thì cho nên là các bạn hãy nhớ là khi ta mua ta phải chọn làm sao đỗ là đỗ loại 1, là đỗ xanh ta thì nó đều. Đấy, còn đỗ xanh lai ấy thì nó to hạt hơn, thì ta ngâm nó không ngon được bằng cái đỗ xanh ta. Khi ta ngâm đỗ xanh thì các bạn nên nhớ là ta phải rửa sạch, rửa thật sạch đi. Khi ta rửa sạch đến rồi ta mới ngâm. Tối thiểu thì các bạn hãy nhớ là 5 tiếng nhá. Thế còn thì không nên ngâm quá coi 8 tiếng. Nếu mà các bạn ngâm quá 8 tiếng thì hạt đỗ này nó sẽ bị ủng. Khi nó ủng rồi thì nó lên mầm nó rất yếu. Các bạn hãy nhớ là như vậy. Kèm theo thì nó như thế này, có một cái giá con này các bạn này. Các bạn để có một cái để xuống dưới cái lòng son. Khi ta tưới nước vào đây thì nó không bị ngập nước vào trong cái chỗ mà ta để ngâm giá. Và ta cho khăn, đây là khăn thấm nhá. Khăn này vừa giữ ẩm lại vừa thấm tốt, ta đặt xuống dưới. Trước khi ta làm cái này ta phải dấn nước, ta vắt nó đi các bạn. Bây giờ tôi sẽ đi ngâm đỗ. Đây các bạn là cứ đổ nước ngâm cho nó đều. Cái bát này thì các bạn phải lên cứ để đổ sấp như thế này thì hạt đỗ nó sẽ lở bung lên và nó hút nước. Các bạn nhớ là trước khi để ngâm ấy thì các bạn lên chà nó đi, chà cho nó sạch. Khi các bạn ngâm rồi thì các bạn đừng rửa chà lại nữa, vì hạt đỗ nó đã tròn, nó uống nước nó sẽ lở lên rồi thì các bạn mà chà thì nó hay bị vỡ đôi, hoặc là nó hỏng mất cái phôi thì nó không thể nào lẩy mầm được. Đây tôi sẽ chặt nước ra. Như vậy là đỗ của ta đã được sạch. Các bạn nhớ là ngâm, cho nước vào để ngâm. Các bạn nhớ là cái bát này có thể nó hơi nhỏ quá, cho nên tôi phải chuyển sang cái bát to. Nếu không nó lở lên là nó sẽ cạn nước. Đây, các bạn phải đổ thêm nước. Khi ta ngâm ta không nên để cho nó đói nước. Như vậy là đã xong. Bây giờ các bạn chờ thời gian. Thời gian tối thiểu của nó phải là 5 tiếng. Các bạn ơi, tôi đã ngâm đậu xanh được coi như thế 6 tiếng rồi các bạn. Như vậy là cái số đậu xanh này tôi ngâm đã được đủ thời gian. Bây giờ tôi sẽ đổ ra cái giá này để tôi sẽ ủ. Trước khi đổ ra cái giá này thì các bạn hãy nhớ này, là mình sẽ cho khăn vào đây. 2 cái khăn. Vì mình để này cách có một cái miếng giá đỡ thì bao giờ nó cũng giỏ hết nước, chứ không sợ rằng là nó trũng nước. Nhưng cái khăn dưới này mình phải để nó có cái độ ẩm của nó.
Nếu không có độ ẩm thì đỗ sẽ thiếu nước. Đây tôi đã đổ coi ra giá đi rồi. Và tôi sẽ cho 2 miếng khăn nót ở dưới. Các bạn để cái khăn này nó có giữ cái độ ẩm. Đấy, các bạn đàn đều ra. Trước khi mà các bạn đổ vào giá, các bạn đừng nên chà sát nữa. Các bạn chỉ dàn nhẹ tay thôi. Chà sát là cái phôi của nó lồi lên là nó sẽ gãy phôi, nó không mọc mầm được. Đấy, như vậy là tôi đã đổ ra giá dàn đều rồi. Các bạn lấy một chiếc khăn này, dấn nước, các bạn để vắt nó hợp lý. Các bạn phải đặt nó lên. Đấy, các bạn đặt nhẹ nó xuống cái khu vực áp sát mới đỗ. Đặt sát được rồi thì ta bắt đầu cho vào trong cái xoong. Các bạn nhớ là phải tìm cái xoong phải có cái vung đậy nó kín, tránh ánh sáng nhá, để cho nó có độ tối. Thì giá đỗ nó sẽ nảy cái mầm lên mà nó trắng phau, nó mới là ngon. Một ngày các bạn nhớ là ta phải dẩy nước vào trong đỗ này 2 lần. Buổi sáng sớm và buổi chiều tối. Đấy, các bạn nhớ là như vậy. Dưới xoong này các bạn cũng phải cho một chút nước. Chỉ một chút nước thôi, không ngập được vào đỗ. Đấy. Sau đó các bạn để một cái giống như kiềng này để lên trên. Đấy. Ta để trong này để tạo có một cái độ ẩm của hơi nước nó bốc lên. Ta đặt giá đỗ vào trong này. Thì sau một ngày thì các bạn buổi sáng là 6 giờ sáng hay 7 giờ sáng là các bạn mở ra. Các bạn dẩy nước vào trong cái giá đựng đỗ đây. Ta dẩy vào để làm sao cho nó có đủ độ ẩm. Đủ độ ẩm rồi thì ta lại tiếp tục ta cho vào. Đấy, ta lại đậy kín nó lại. Và đến chiều tối ta lại phải dẩy một lần nữa. Một ngày ta phải dẩy 2 lần, các bạn hãy nhớ. Thì nó có đủ độ ẩm thì đỗ nó mới mọc mầm. Khi nó mọc mầm rồi thì nó mới trở thành giá. Các bạn nên nhớ là thế. Khi nó đã mọc thành mầm nhỏ như thế này, các bạn phải tưới đẫm thêm nước. Vì nó đã mọc như thế này thì nó cần có nước. Vì cái hạt giá, cái nhánh giá nó lên tối thiểu nó cũng phải lên bằng này, vào khoảng độ 3 phân. Lên càng cao bao nhiêu thì cái giá đấy cần phải sự có nước nhiều bấy nhiêu. Các bạn nên nhớ là như vậy. Cho nên là các bạn phải ngày thứ nhất có thể là phun ít, ngày thứ hai các bạn phun nhiều hơn, và ngày thứ ba là các bạn phun nhiều hơn và bắt đầu lấy ra để sử dụng. Giá vừa mập, vừa trắng và vừa ngon các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ cất cái lồi này lên vào một chỗ. Đây, đến sáng mai tôi mở ra, tôi lại phun nước vào đây. Và ngày chiều đến lại phun nước. Các bạn ơi, tôi đã ngâm được 3 ngày rồi. Nếu thời tiết mà là ấm thì các bạn hãy nhớ là chỉ 2 ngày rưỡi thôi. Còn thường xuyên nếu mà nó lạnh thì các bạn ngâm 3 ngày là được. Nhưng thời tiết này nó ấm rồi, nó nắng. Đây, các bạn có thấy không? Đấy. Bây giờ tôi giữ ra mâm. Tôi giữ ra mâm xong tôi đi ra tôi rửa. Để tôi đãi hết các cái vỏ đậu đi. Đấy. Mấy ngày hôm nay là nó nắng ấm quá, đâm ra nó lên nhanh lắm các bạn. Nếu mà các bạn để nó ngắn hơn ấy thì ăn nó sẽ ngon hơn. Thời tiết nó nắng như thế này thì các bạn không nên để 3 ngày và chỉ để 2 ngày rưỡi thôi. Đấy, các bạn để nó ngắn nó như thế này thì ăn nó sẽ ngon hơn. Nhưng đây là do thời tiết nó nắng quá các bạn ạ. Tôi cho ra mâm đây xong rồi tôi đi rửa nhá, tôi đãi cái vỏ nó đi. Đây các bạn ơi, giá tôi vẫn để lúc nào trong xoong. Thời tiết là do nó nắng ấm cho nên nó mọc hơi bị dài. Thế nhưng mà nó không có đầu lá xanh. Cho nên là giá nó có tuy dài một chút nhưng nó vẫn còn trắng như thế này là rất là ngon các bạn ạ. Cái món giá mà xào với cả nội tâm gà vịt ăn rất thơm ngon các bạn ạ. Đây tôi sẽ xào một cái món giá xào với cả nội tâm gà ở đây. Các gia vị kèm theo có hành khô tôi đã thái rồi và hành lá. Hành khô để tôi phi lên cho nó thơm. Và đây là dầu. Và đây là một chút mì chính và muối gia vị và hạt tiêu. Bây giờ tôi sẽ thái cái món nội tâm này ra.
Tôi thái xong tôi cho lên đĩa để tôi phi hành khô, xong rồi tôi cho là thơm, xong tôi mới đổ vào. Đây, tôi đã thái xong rồi. Đây các bạn, đây tôi cho dầu vào trong chảo. Đấy, lửa đã cháy to thì cho trong chảo nhá. Để phi hành thơm, khi dầu nó sôi lên rồi ta cho hành khô vào. Rồi, dầu đã tương đối ra rồi thì tôi sẽ cho hành khô vào. Rồi, hành đã thơm rồi thì các bạn sẽ cho nội tâm của gà vào nhá. Rồi cho một chút muối gia vị. Các bạn nhớ là chỉ cho vừa thôi, đừng có cho đậm quá là ăn nó mất hết độ ngon. Các bạn cho một chút coi như mì chính. Đây các bạn ơi, tôi đã xào chín nội tầm rồi. Các bạn có thể múc ra riêng cũng được, hoặc cho luôn giá vào vẫn được. Các bạn đảo thật đều. Món giá này rất nhanh chín, các bạn hãy nhớ là như vậy. Như vậy là đã chín rồi các bạn. Bây giờ các bạn hãy cho ra đĩa luôn và các bạn bỏ lửa đi. Bây giờ các bạn cho cái hành lá này vào. Như vậy là đã xong rồi các bạn. Các bạn không nên đun nữa. Giá đỗ này rất là nhanh chín. Nếu mà các bạn để chín quá nó sẽ bị lỏng. Các bạn sẽ cho ra đĩa luôn. Các bạn rắc một chút hạt tiêu lên trên này trong lúc nó đang nóng. Tùy các bạn ăn nhiều hay ăn ít. Như vậy là rất là ngon rồi các bạn ạ, rất là thơm ngon. Các bạn ơi, tôi đã xào xong một đĩa. Tuy nó đơn giản nhưng rất hấp dẫn. Một đĩa giá xào mấy cả nội tâm gà. Các bạn có thấy không? Tôi thấy nó thơm ngon vô cùng. Khi múc lên nó đã ngao ngạt hương thơm rồi. Đây là bây giờ tôi sẽ thưởng thức cái thanh quả này nha. Để xem là nó ngon mức độ nào. Để mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Món này mà nhâm nhi một chén rượu cũng được. Hoặc là uống một chút bia cũng được. Ăn cơm cái món này thì là quá ngon rồi. Ngọt ngon vô cùng các bạn. Rắc thêm một chút hạt tiêu lên trên chốc, càng dậy mùi thơm các bạn, rất ngon. Các bạn nhớ là khi các bạn ngâm giá đỗ, thường xuyên là các bạn phải đậy kín trong một cái xoong. Mà hàng ngày thì các bạn nhớ nó phải thường xuyên tưới nước, tối thiểu phải có 2 lần. Đấy, nếu mà mùa hè thì các bạn phải nói rằng là sáng trưa chiều luôn cả. Đấy, mà mùa hè thì lên mầm rất là nhanh. Các bạn chỉ cần, nếu mùa hè chỉ 2 ngày thì giá đỗ nó sẽ rất mập, mà nó ngắn, ăn rất là ngậy mà ngon.
Về mùa đông thì các bạn nhớ là 3 ngày. Các bạn nhớ là xào mấy loại tâm gà vịt, một đĩa rất đơn giản các bạn ạ, nhưng mà trông rất hấp dẫn. Nó lại hợp, các bạn hãy nhớ là như vậy. Cho nên ăn nó vừa ngon vừa ngọt vừa thơm, mà thơm cả coi như thế là về giá hành, rồi mình phi cả hành khô, cho nên là tuyệt vời là ngon các bạn ạ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi cũng đã rất nhiều. Các bạn muốn tôi làm món gì theo yêu cầu của các bạn thì các bạn cứ phản hồi về để tôi sẽ tiếp thu và làm theo yêu cầu của các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại.